Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 86, sau khi Vương Lâm tiến vào động phủ, anh ấy đã liền dùng ra công kích đánh vào thượng cổ cấm chế. Vì thế, một con kỳ lân đã liền xuất hiện lao ra. Ngay lập tức, Vương Lâm liền kết thủ ấn, chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã phóng ra công kích về phía con kỳ lân kia. Tuy nhiên, chỉ trong vài chiêu, Vương Lâm đã phải lùi lại. Điều này cũng bởi con kỳ lân màu xanh kia rất mạnh, với tu vi hiện tại, Vương Lâm vẫn là chưa đủ. Cùng lúc đó, ở bên ngoài, trong lúc hai nữ tu sĩ đang thập thò trước cửa động của Vương Lâm thì đột nhiên có người đi tới. Thấy thế, hai nữ tu sĩ tiến lên chấp quyền đáp: "Quách sư huynh, mời huynh trở về, Thanh Mục sư huynh đang bế quan." "Các người dám cản trở Quách mỗ sao? Đứng sang một bên cho ta." Dứt lời, hồn phiên trên tay hắn ta xuất hiện, từ trong đó một con dao long liền phóng ra. Thế nhưng, ngay khi nó đánh vào cửa động, một cái cấm chế đã liền hiện ra rồi phá tan nó, cứ thế dao long biến mất. Sau đó, thân hình Vương Lâm từ bên trong đi ra, thanh âm vang lên nói: "Giao ra hồn phiên, ta cho phép ngươi rời đi." "Thiên hồn phiên, Quách mỗ cũng có, nếu ngươi thắng, ta sẽ giao ra." Dứt lời, hắn xuất ra một cái hồn phiên, từ trong đó vô vàn linh hồn liền bay ra. Thấy thế, Vương Lâm tay phải điểm về phía trước quát: "Tuyền!" Nói xong, một cơn lốc xoáy liền lao tới hút lấy toàn bộ linh hồn vào bên trong. Thế nhưng, trong lúc đó lại có một linh hồn nguyên anh chạy được. Nhìn nó, Vương Lâm chỉ vẫy nhẹ tay, một sợi dây đã liền phóng ra rồi thu nó lại. Làm xong, anh ấy nhìn tên kia hỏi: "Người từ chỗ nào đạt được linh hồn nguyên anh này?" "Ta đuổi được nó từ chỗ của Tô Kim Thế ở Chiếu Phách Phong." Nghe vậy, Vương Lâm không nói gì, lấy đi hồn phiên của tên kia, sau đó anh ấy liền xoay người trở về động phủ rồi ngồi xuống. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền tiến hành tu luyện và hấp thu nguyên khí. Thế nhưng, với tình hình hiện tại, muốn đột phá, Vương Lâm cũng không thể. Bởi thế mà một hồi lâu sau, anh ấy mới chậm rãi mở hai mắt rồi lẩm bẩm nói: "Hiện giờ, tu vi của ta đã đột phá nguyên anh kỳ, pháp môn hồn phiên này ta sẽ nhân cơ hội thử nghiên cứu một phen." Dứt lời, Vương Lâm liền cầm hồn phiên vừa thu được và ném về phía trước. Nhất thời, từ bên trong nó, từng ký tự liền tỏa sáng. Không chậm trễ, Vương Lâm cũng liền đắm chìm vào bên trong việc lĩnh ngộ. Ở trong tiềm thức, hư ảnh Vương Lâm cũng không ngừng đánh ra từng loại phù văn cấm chế. Nhất thời, từng luồng ánh sáng chập chờn không ngừng tỏa ra. Thế nhưng không lâu sau, khi Vương Lâm vừa mở mắt ra thì bên ngoài có người đi tới. Ngay lập tức, Vương Lâm liền ẩn thân, cẩn thận quan sát, anh ấy thấy lão già kia vừa tới đã liền công kích thập vạn hồn phiên. Thế nhưng, khi lão chiến đấu với kỳ lân yêu thú thì vẫn không thể thu phục được nó, hết một con rồi lại hai con, cuối cùng là con thứ ba xuất hiện. Cũng vì vậy, lão đành phải dùng ra thủ đoạn công kích mạnh mẽ nhất của mình, nhỏ ra hai giọt huyết sắc, hắn ta gầm lên quát: "Huyết tế!" Lời lão vừa dứt, những đạo linh hồn từ trong hồn phiên ầm ầm chảy ra. Sau đó, theo bàn tay lão kia điều khiển, cuộc chiến với kỳ lân yêu thú liền diễn ra. Tuy nhiên, cho dù lão già kia có sử dụng hồn phiên cùng thủ đoạn cỡ nào, lão cũng không thể đánh bại nổi thập vạn hồn phiên. Tới đây, lão già kiệt sức lẩm bẩm nói: "Khó trách hồn phiên này đã ở đây nhiều năm mà không có người nào lấy được." Nói xong, đột nhiên một luồng thần thức khổng lồ bỗng phủ khắp bốn phía, khiến lão hoảng hốt nói: "Đệ tử Ngô Đạo, tham kiến lão tổ." Lời hắn vừa nói xong thì một con kỳ lân yêu thú đột nhiên hét thảm một tiếng, thân thể liền bị một đạo hắc quang trói lại. Sau đó, từ nơi Vương Lâm đang đứng, một hư ảnh bàn tay khổng lồ liền hướng về phía thập vạn hồn phiên mà chụp lấy. Thế nhưng, ba con kỳ lân yêu thú đã phát hiện ra, nó liền lao tới bàn tay công kích. Đáng tiếc, khoảnh khắc va chạm, một con đã liền bị bàn tay kia đập tan. Tới đây, Vương Lâm liền lấy ra cấm phiên, từ trong nó, một cây trường thương liền phóng tới hai con yêu thú khiến nó nổ tung. Cũng vì vậy, cái tên Ngô Khải kia liền bị phản chấn bay ngược lại. Chưa để hắn kịp nhìn thấy cảnh tượng tiếp theo, Vương Lâm đã liền lao đến và điểm vào mi tâm của Ngô Khải, khiến hắn ngất đi. Tuy nhiên, chưa để Vương Lâm hành động tiếp, hai con yêu thú vừa nổ tung kia lại không biến mất mà hóa thành một hư ảnh chủ hồn đích thực. Nháy mắt, một con kỳ lân thú thật lớn màu vàng rực, giống với con của lão Lăng Thiên Hậu Y Đúc đã liền xuất hiện trước mặt Vương Lâm. Nhìn nó, Vương Lâm giật mình nói: "Là kỳ lân tàn hồn." Lời vừa dứt, anh ấy lập tức lùi lại bởi vì phía trước, con kỳ lân màu vàng kia đã phóng tới. Cứ thế, Vương Lâm cùng con kỳ lân thú kia giao chiến vô cùng quyết liệt. Giờ khắc đó, Vương Lâm xuất ra đủ loại pháp bảo cùng công kích, ngay cả chiến xa cùng con hung thú trong đó, Vương Lâm cũng xuất ra hết. Giờ phút này, vì để thu phục hồn phiên vạn năm, Vương Lâm đã xuất ra toàn bộ thực lực, ngay cả chiến xa, anh ấy cũng xuất ra. Cũng bởi sự hung hãn tới từ yêu thú kéo chiến xa, con kỳ lân thú không cam lòng giống lên một tiếng thật to. Bất đắc dĩ, nó bị con hung thú kia truy đuổi mà phải xoay người bỏ chạy. Tới đây, không còn ai ngăn cản, Vương Lâm liền lao tới hồn phiên vạn năm kia. Sau đó gầm lên một tiếng, bàn tay liền nắm chặt hồn phiên và nhấc nó lên. Nhất thời từ trong hồn phiên, hắc khí bay ra khắp nơi này. Vào lúc này, tất cả đệ tử trên luyện hồn phong đều ngẩng đầu, trợn mắt há mồm nhìn khí đen trên đỉnh núi. Ở sâu trong ba ngọn núi của luyện hồn tông, trên cái vòng sáng màu vàng cũng liền rung lên. Còn Vương Lâm nắm lấy hồn phiên trong tay, anh ấy gằn giọng quát: "Kỳ lân chủ hồn, thu!"
Lời anh ấy vừa dứt, con kỳ lân vừa bỏ chạy kia liền khựng lại. Sau đó, nó liền bị thu vào trong hồn phiên. Cứ thế, Vương Lâm thành công rút ra hồn phiên và đoạt được nó. Vương Lâm cầm hồn phiên trong tay mà cảm thấy vui mừng lẫn sợ hãi. Lần này, hắn đã tìm được bảo vật. Tuy nhiên, con hung thú kéo chiến xa kia tuột mất miếng mồi ngon thì không cam lòng. Nó liền lao tới muốn tấn công Vương Lâm thì bị một sợi xích kéo lại. Sau đó, nó bị chiến xa thu về rồi từ từ hóa nhỏ. Cứ thế, nó bị Vương Lâm thu lấy và cất đi. Làm xong, thân hình Vương Lâm liền bay đi. Đến khi ra bên ngoài, Vương Lâm nhìn luồng khí đen kia lẩm bẩm nói, dị tượng vừa rồi chắc chắn sẽ bị tu sĩ hóa thần phát hiện, nhưng sao lại không có ai tới? Thế nhưng, khi Vương Lâm nhìn vào 9 chiếc vòng trên trời cao, thì từ trong nó như có đôi mắt nhìn vào anh ấy. Thanh âm già nua vang lên nói, lão phu chờ ngươi đã lâu. Nói xong, mọi thứ nơi đây cùng dị tượng cũng liền biến mất. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói, bây giờ có ở lại Luyện Hồn Tông nữa hay không cũng không còn quan trọng với ta nữa. Nói rồi, Vương Lâm liền hướng về phía xa và bay nhanh đi. Cùng lúc đó ở phía xa, nhìn thấy Vương Lâm lướt qua, Liễu Mi đột nhiên lẩm bẩm nói, khôi phục rồi sao? Vương sư huynh, đạo tâm của ngươi rốt cuộc là gì? Dứt lời, nàng liền nhìn về phía xa, nơi ngọn núi mà Vương Lâm vừa bay tới. Rất nhanh, cảnh tượng bây giờ đã chuyển đến bên trong hang động, nơi Vương Lâm vừa đi vào, đối diện với anh ấy là Tô Kim Thế. Nhìn hắn, Vương Lâm bình thản nói, ngươi có thể lấy được Trừ Phách Ngọc Giản sao? Trừ Phách Ngọc Giản ta có thể cho ngươi, đổi lại ta muốn 300 tử hồn. Nghe vậy, Vương Lâm không chút chậm trễ, anh ấy cũng liền đưa cho tên kia 300 tử hồn như yêu cầu của hắn. Thấy thế, người kia cũng ngay lập tức đưa cho Vương Lâm một cái ngọc giản rồi hỏi, sư huynh xưng hô thế nào? Đáp lại, Vương Lâm chỉ nói, Thanh Mộc. Dứt lời, anh ấy liền dùng thần thức rồi dung nhập vào ngọc giản kia và bắt đầu nghiền ngẫm. Vừa thu hồi thần thức, phía đối diện, tên kia đã nhìn Vương Lâm hỏi, Thanh Mộc sư huynh muốn đi Tỏa Thần Phong để lấy ngọc giản tỏa thân hay sao? Nếu thế thì không cần đi nữa, chỉ có lão tổ hóa thần mới có thể xem nó. Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền gật đầu. Tích tắc, thân ảnh hắn đã lóe lên rồi biến mất. Sau khi xuất hiện, hắn đã có mặt trên ngọn núi gọi là Tỏa Thần Phong. Tới đây, anh ấy thì thầm nói, chỉ có dưới uy áp của anh biến lão quái, nguyên thần của ta mới có thể hồi phục, ta phải khiêu chiến lão quái của Luyện Hồn Tông. Dứt lời, thân hình Vương Lâm liền phóng thẳng lên không trung, một tay cầm cấm phiên, một tay cầm hồn phiên, sau lưng từng ký tự phù văn khai mở. Chỉ trong nháy mắt, từ trong cái hồn phiên kia, hư ảnh một con kỳ lân khổng lồ vàng rực cũng liền hiện ra, xung quanh nó là 3 con kỳ lân con cùng hàng ngàn linh hồn đang bay ra. Cứ thế tích tắc sau, lấy Vương Lâm làm trung tâm, một đội quân thiện chiến gồm rất đông kỳ lân và linh hồn xuất hiện đứng sừng sững giữa trời. Tới đây, khi đã xuất ra toàn bộ thực lực để làm mồi nhử cho gã anh biến kỳ tới, Vương Lâm mới lạnh lùng quát, chư vị Luyện Hồn Tông, ra đây chiến một trận nào. Lời của anh ấy vừa dứt, nơi đây mọi người cũng phải trợn mắt há hốc mồm. Đến đây thì hết tập 87 Tinh Nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để xem thêm diễn biến trong tập 88 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!